Ây da. Chào tất cả các bạn nhé. Nay mình đi công trình lượm được một ít ống này, cho nên có một ý tưởng rất là hay, đó là biến các cái ống ống vụn này này người ta vớt đi á thành một cái kèn để mình chơi thành những bài nhạc đấy nhá. Ok, bây giờ mình sẽ làm và mình chia sẻ cho các bạn cách làm luôn. Mình sẽ có cái kèn là 21 nốt, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 nốt. Rồi bây giờ sẽ lấy cái xốp vào đây, mình sẽ cắt và nhét vào trong các ống hết nha các bạn. Ok, giờ mình sẽ ép được 2 cây như thế này nhé, ép cả cây này nữa. Rồi, không các bạn thấy không, mình đã nút hết tất cả rồi nhá, tất cả các ống đều nút hết rồi này. Đấy, rồi bây giờ tiếp theo là cái công đoạn cột dây và kết thành một cái kèn. Hai thanh nhựa mình đã ép bằng với nhau đẹp thế này luôn. Đấy, như vậy có cái kèn đẹp rồi các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ xuống và thổi cho các bạn xem nha. Sau khi các bạn kết nối cái kèn xong á thì mình sẽ dùng ít giấy nhám này các bạn. Mình sẽ đánh cái miệng này. Đó, đánh cái miệng nó trơn trơn nhá. Đó. Để mục đích khi mình để miệng vào mình thổi á, nó sẽ rất là êm. Nó không có xước cái miệng. Đấy, chúng ta tốt nhất là nên dùng tay, miết một thời gian nó sẽ mịn hơn. Rồi, cái quan trọng nhất đó là các bạn sẽ sử dụng một phần mềm vào CH Play và chọn phần mềm có tên là DATuner này. Đó, rồi các bạn mở nó lên, cài mở nó lên, và đây là phần mềm chỉnh âm. Đây là lần đầu tiên xài cho nên nó sẽ nhảy mấy cái này đó các bạn. Alo. Đấy. Bây giờ các bạn sẽ thổi này từ ống dài nhất nha, ống dài nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Tức là cái kèn này sẽ có 20 nốt. Và các bạn sẽ thổi là từ đồ, rê, mi, fa, son, la, si, đô, rê, mi, fa, son, la, si, đô, rê, mi, fa, son, la. Đấy, như vậy. Tức là đồ, rê, mi, fa, son, la, si, rồi đồ, rê, mi, fa, son, la, si. Cứ tính lên như vậy. Trước tiên chúng ta sẽ thổi cái kèn này, cái ống này, và nó sẽ lên nốt đô. Khi các bạn thổi á thì cái xốp này các bạn sẽ đẩy lên hoặc giảm xuống. Khi nào cái này nó hiện lên xanh này là mới được này. Bây giờ mình sẽ thổi nhá. Nó đang ở la ba thăng thì mình sẽ chỉnh lên tới khi đô lên nha.
nó hơi màu vàng cam như vậy á, là nó hơi già một tí thì các bạn sẽ đè xuống lại một xíu này. Rồi mình sẽ chỉnh lại khi nào nó thổi là nút đô là chữ C á, nó màu xanh nhá. Đó, đô nó phải xanh như vậy. Rồi qua nút rê nhá. Đó, nó là phải rê, phải xanh như vậy. Tiếp tục rê, xong lên mi. Đó, mi. Rồi, nốt pha. Pha hơi già tí. Đó, nốt pha này. Đồ, rê, mi, pha này. Thế là mình đang chỉnh nốt pha này. Rồi các bạn sẽ tiếp tục chỉnh như vậy cho tới lên tới nốt này nhá. Và đây là mình đã. Rồi các bạn sẽ nghe mình thổi từ đầu đến đuôi nhá.